Han nó đi kiếm chỗ phá rào vô đường ươm luôn. Đi ăn cướp rồi nó đợi đi ăn cướp đi. Đây là phía Bắc của Việt Nam, nơi có thủ đô Hà Nội cổ kính và cố đô Hoa Lư huyền ảo. Đây là vùng lõi của lịch sử Việt Nam, địa hình đa dạng và phức tạp, từ những cao nguyên đá của Hà Giang cho đến miền đồng bằng châu thổ sông Hồng. Việt Nam! Mang tính chất của khí hậu lục địa, mùa đông ở đây từ tháng 11 tới tháng 3 năm sau. Buốt hết cả tay. Chúng mình du hí hơn 3.200 km, đi đến từng tỉnh thành để cảm nhận nét đẹp văn hóa trong dịp Tết. Đặc biệt là phong cảnh và môi trường nơi đây sau 2 năm virus Covid-19 có mặt ở Việt Nam. Cõi mày là cứ đứng vào là auto chụp hình đẹp. Những làng văn hóa nằm trên cao nguyên đá. Những loại động vật có nguy cơ tuyệt chủng tại Việt Nam. Đấy, bạn đấy là bạn mafia, nóc chuồng kìa. Mafia. Đây là một trong những thời điểm đặc biệt để ngắm nhìn lại du lịch phía Bắc Việt Nam mình trước những trào lưu bê tông hóa đáng sợ của một bộ phận người làm du lịch. Hiện tại Leader Việt Nam đang có mặt tại Hà Giang, nơi các bạn biết rồi đấy, đỉnh đầu của Việt Nam. Cùng theo chân Hí Du Ký và Han Việt Nam đi tìm 2 điều ok nhất Việt Nam tại Hà Giang nhé. Đó chính là hẻm vực với độ sâu thuộc hàng Anh Cả và hoang mạc đá vừa hoang vừa mạc đến độ xếp hạng bậc nhất của Việt Nam mình. Những tưởng phi thẳng xe máy 8 km từ đèo Mã Pí Lèng xuống cạnh bờ sông là được đi thuyền trên thông Nho Quế, nhưng mà không. 36 là xe 36 hả chị? Không phải 36 mà số mình 36. Mọi ngày ở Sài Gòn thì nghe là kẹt xe. Hôm nay kẹt cả bến thuyền xuống sông Nho Quế. Chuyển tới nhà mình đi nhá. Bye bye nhá. Trời rất là đông. Trên kia này. Anh ơi, di chuyển dịch như thế này anh ơi. Rất đông. Không biết là đi có như nào nhưng mà cái trò là hơi mệt rồi đó. Mấy ngày hôm nay là như vậy. Không anh ạ, 10 giờ đêm ngày hôm qua thì mới có công văn, đấy là cấm hẳn đường đi bộ và cấm hẳn đường đi xe ôm. Đấy, chính vì thế cho nên là dồn hết xuống cái khu vực này. Đấy, sáng ngày hôm nay mới bắt đầu cái tình trạng như thế này. Còn trước là không? Vâng, thực ra là cái vấn đề đấy là vấn đề quản lý. Tắc là do cái xe trung chuyển quá ít và quá chậm. Cái thuyền ở dưới kia chờ rất là nhiều. Cái số thôi mà. 45 đây. 457 người à? 22 là 7 với 29. 9 đấy chị ơi. 2 người nữa thôi. Thôi 49. 49 kiểu 2 người thôi. 49 rồi 53 đi cùng đi. Còn hết cái bình tĩnh không khen lên. Thôi đừng một tí được, từ đây đấy gần mà. Cuối cùng lên được xe. Ok. Lên xe, có thùi không thanh. Cuối cùng lên được xe. Thôi được rồi, ráng. Ráng chút xíu. Những gương mặt đang rất là khó khăn lên xe. Ăn ngồi. Đang muốn bỏ về đấy. Quá trời nhét luôn. Đẹp không cô? Đẹp không? Đẹp, quá đẹp. Ôi trời ơi, vẫn rất là đông. Mọi người đang thi nhau để trải nghiệm xem là nó sẽ có một cái cuộc đi sông Nho Quế ban đêm. Nhưng cô đi sông Nho Quế ban đêm. Một trong những thứ sẽ làm các bạn khó quên về Hà Giang đó chính là màu xanh ngọc bích của dòng sông Nho Quế. Và hẻm vực ok nhất Việt Nam mà chúng ta muốn giới thiệu thì không gì khác Tu Sản, hẻm vực đi cùng con sông Nho Quế xinh đẹp ở đây. Hiện tại thì ở Leader Việt Nam đang có mặt tại hẻm Tu Sản. Đây, đằng sau này nè. Đi vào thì rất là cực nha. Cái mùa này, đặc biệt là mùa lễ hội, mùa Tết, xếp hàng mua vé đợi rất là cực, mệt mỏi. Nói chung là nếu mà các bạn có thời gian thì các bạn có thể ngắm từ đèo Mã Pí Lèng là đủ đẹp rồi. Không Hoặc là mình có thể căn cái thời điểm nào đó mà khách vắng ấy, chứ mấy ngày lễ Tết nó kẹt xe không khác gì Sài Gòn đây mọi người. Đây, né cho các bạn thấy cái vực rất là sâu, rất là đẹp. Đẹp ha. Tu Sản từ lâu đã được mệnh danh là hẻm vực sâu nhất Đông Nam Á, là kỳ quan độc nhất vùng cao nguyên đá Đồng Văn. Nơi đây có chiều cao vách đá lên tới 800 m, chiều dài gần 2 km, chính xác là 1.7 km.
Trời thì đã tối rồi nhưng mà tụi mình vẫn nhìn thấy hai bên sông Nho Quế thì có một cái phần đất mà người dân tộc Giấy họ đã tận dụng để làm nơi trồng lúa. Đi thuyền tham quan hẻm Tu Sản là một dịch vụ mới được khai thác những năm gần đây ở Hà Giang. Với cái độ sâu của sông có thể lên tới 900 m thì các bạn khi đi nhớ mặc áo phao để tham quan và nhớ là phải mang rác theo mình ra về đi nhé. Đúng rồi. Đây đúng rồi. Không đã ơi. Thế à? Không bị ổi rồi gãy cánh rồi. Nó cứ rớt ngang vậy nè. Đến Hà Giang nhiều nhưng mà các bạn đã thử đến hoang mạc đá Sản Tủng chưa? Chúng mình xem đây là hoang mạc đá ok nhất Việt Nam đấy. Hiện tại tụi mình đã vào được tới thôn Sản Lũng rồi các mọi người. Sản Tủng. Sản Tủng chứ phải Sản Tủng mọi người. Đây là một cái thôn được gọi là hoang mạc đá, một cái địa hình rất là độc nhất của thiên nhiên Việt Nam. Ở đây thì các bạn có thể thấy những cái dốc núi nè, rất là nhọn nè, phía xa nè, hình dáng của ngọn núi rất là lạ. Nó thường là nhọn hoặc là hình là như một cái quả kim tự tháp luôn, và nó rất là nhiều ở đây. Sản Tủng là một xã thuộc huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang, cách trung tâm Đồng Văn khoảng 28 km về phía nam. Đây là một địa điểm có rất ít dấu chân của dân du lịch. Miền đất nào của Hà Giang cũng rực rỡ sắc hoa khi xuân về, nhưng mà Sản Tủng thì không. Nơi đây xung quanh toàn những ngọn núi đá xám hình kim tự tháp độc đáo. Sắc màu đẹp nhất mà chúng mình bắt gặp ở đây có lẽ là những cái chiếc váy hoa đầy màu sắc của người dân bản địa khi mà họ đi chơi Tết. Đây là dạng địa hình mà theo các nhà khoa học, chúng gần như chỉ xuất hiện ở độ cao 1.300 m trở lên so với mực nước biển. Có lẽ cuộc sống ở đây là khắc nghiệt nhất trên toàn Việt Nam, khi mà xung quanh đều miên man núi đá, không hề thấy sông và suối. Đây là vị trí khá là đẹp của cái bản này nè mọi người. Ở phía sau thì có đá và hoa cải xen vào. Người dân người ta cố gắng tận dụng những cái chỗ nào có thể là trồng cây được, trồng hoa màu được người ta trồng vào. Ví dụ đằng sau này thì người ta trồng sen cải và những cái dãy đá rất là chi chít, chằng chịt. Cây to là ở đây làm có. Nói chung là ở đây là đúng như người ta được mô tả là sống trên đá và chết trên đá. Đẹp ha. Cái thung lũng ở dưới rất là đẹp, nhưng mà nó là nằm sâu bên trong cái bản Sản Tủng này. Đúng tên chưa? Đúng tên chưa? Sản Tủng. Đúng không? Đúng tả đi, Sản Tủng. Sản Tủng. Sản Tủng đúng rồi. Ở ngoài thì nhiều đá lắm nhưng mà bên trong vẫn có một cái thung lũng, vẫn có người ta trồng cây. Thì người ta gọi là hoang mạc đá. Thì hoang mạc nó có giới hạn đấy chứ đâu phải cứ tất cả đều là đá đúng không? Mấy cây bên kia đẹp quá làm nhớ Hồ Tuyền Lâm. Hôm nay là vẫn là mùng 3 Tết và người dân ở đây thì người ta ăn Tết đến tận 15 lận. Nãy đi đường gặp quá trời người đi chơi. Đi chơi. Đi kiểu đi chạy hội ấy. Quần áo súng xính. Mà Han bảo là bạn nào cũng xinh như công chúa. Nhìn ai cũng giống công chúa hết trơn. Thiệt mà. Mặc đồ súng xính xong mấy khánh với cái chuông cái rung á. Ta cũng rung này thấy không? Tụi em đi trồng cây, tỉnh nào tụi em cũng sẽ ghé trồng. Cố gắng thì cũng đã được trồng cây. Thật là sung sướng. Không được hả? Anh kêu không có ở nhà. Chết rồi sao? Tại em ở trong miền Nam, em đang đi du lịch để trồng cây ở 63 tỉnh ấy. Mà quanh khu này hôm nay 29 Tết rồi mà sợ là không có chỗ nào bán đấy. Thế anh có thể cho em và em lấy cây xem chuyển tiền cho anh bằng qua tài khoản được không? Dạ đúng rồi. Thì tại tụi em đi từ trong Sài Gòn ra lận nên là giờ đi tìm cây hơi khó. Mưa đang mưa nữa.
Dạ rồi anh cho em tài khoản em chuyển tiền nhé. Dạ. Chỗ cột điện bên này hả anh? Cột điện bên ngoài cổng á hả? Rồi anh chỉ chọn cho vào luôn. Dạ em cảm ơn anh. Dạ em cảm ơn anh nhiều nha. Thằng Han nó đi kiếm chỗ phá rào vô vườn ươm luôn. Đây là anh chủ anh ấy chỉ nha, chứ không phải là tự động nha. Mày giải thích chứ mệt đó, khúc đầu người ta đã giải thích rồi. Người ta đang nói chuyện với mày ấy, giải thích gì? Không có giải thích nữa. Anh nói là đi ăn cướp mình nói đại đi ăn cướp đi. Gỡ dây ra được. Gỡ dây này hả ta? Anh nói đâu? Cột điện nào? Anh nói một cái cột điện có chỗ gỡ ra để đi vào được. Người ta nhòm cho. Cột điện ngoài này quá. Cột này không. Anh kêu là nhà anh có camera anh thấy mà, thấy tụi anh đứng ngoài cổng mà. Ủa anh thấy hả? Anh kêu là em có vào. Cái gỡ này được. Gỡ cái này gỡ được đó, cái này gỡ được không? Cái nhẹ nhàng không? Cái này dễ cái này. Dễ hơn à? Không biết. Sao cái cọng trên này dễ không? Em xin lỗi anh nhá. Nếu sai cột thì anh tha lỗi cho em. Như sai cột rồi mẹ ơi. Nhưng mà chỉ có mấy cột điện đó thôi hay cột điện ngoài cửa kia ta? Hay bên kia? Nhưng mà tao nghĩ là nó đúng cột thì cũng phải khó một tí chứ đúng không? Tao đi lấy cái búa. Bây giờ mình nó sớm. Lấy cái đầu nặng. Chừng nào mà em vào đến em vào được là em ra camera em chào anh trước. Dạ. À vậy ạ. Rồi. Rồi em vào được rồi đây. Thôi rồi hả? Quá tốt rồi, quá tốt. Chủ yếu là kiếm giỏi. Bên kia. Giờ để em ra chỗ camera đã. Chọn cây được một tí thì cô chăm vườn cho vườn ươm đã kịp thời có mặt để hỗ trợ cho tụi mình đấy. Cảm ơn cô nhiều. Trời ơi cây đẹp quá, cây siêu đẹp, không thể nào đẹp hơn được nữa. Cây này tỷ lệ sống là không biết bao nhiêu nhưng mà rất là cao đấy. Rửa tay vào trong này. Móc lại cái các bạn ơi, đi móc lại cái cổng hồi nãy, cái cổng tụi con mở ra. À thì cửa rào anh không biết thôi, biết thì đây hai chỗ cửa được ngay, không biết. Con tưởng là cái rào đó. Có đấy, cái rào nữa cũng được. Cảm ơn cô. Không có gì. Ai mua cây cứ gọi vào cái điện thoại này, chủ sắp gọi cho cô. Dạ. Chứ còn không qua không được. Ít nhiều cứ gọi đây. Cứ đi đến dịp Tết còn cứ sợ là không mua được cây tại nhà vườn người ta nghỉ hết trơn. Không. Ở đây có hết. Vườn nào mới đang có người. Ôi, dạ ba lộn lên nào. Còn mấy cây này là xong rồi. Là qua Cao Bằng là qua Tết rồi. Hỏi Tết dễ mua cây. Ra ngoài Tết nó có nhu cầu thì rồi đến có. Quế có rồi có. Cô cho tụi con chụp tấm hình với cô nhé. Được không? Đội mũ này chụp gì? Được, con được, cũng được. Đây. Ba cô cháu mình chụp. 2, 1. Giữ sức khỏe cô nhá. Cảm ơn cô. Chuyến đi đầy sương mù nhưng rất thú vị ngay thời điểm đón chào năm mới tại đây cũng chính là động lực để chúng ta tiếp tục hành trình du lịch trồng cây khắp 63 tỉnh thành của Việt Nam mình. Những câu chuyện du lịch trách nhiệm dĩ nhiên sẽ còn tiếp tục. Nhớ theo dõi kênh và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo. Rồi, bắt đầu đi vào xin chụp hình cây mận. Cây mận trắng. Không xin luôn, thằng Hí nó chụp luôn rồi. Hướng bên kia mới đẹp.
Bên kia bị đẹp. Đây có tác nghiệp của tác nghiệp à.